Hàng tuần, 1 triệu người trên toàn thế giới chuyển tới các thành phố sinh sống. Ở một vài quốc gia như Trung Quốc, các đô thị lớn đang ở ngưỡng của sự bùng nổ dân số. Với tốc độ tăng trưởng quá nhanh này, số người sinh sống ở các thành phố sẽ tăng từ 3,6 tỷ lên 6,3 tỷ người vào năm 2050. Các thành phố chỉ chiếm 2% diện tích bề mặt trái đất, nhưng dân số sống trên đó chiếm 50%. Trên thực tế, con số này còn nhiều hơn 50%. Có rất nhiều vấn đề liên quan đến tình trạng bùng nổ dân số ở các đô thị, có liên quan đến những người đến từ khắp mọi nơi, nhất là nông thôn. Tồn tại. Nếu một người không biết làm gì ở quê, họ sẽ đi đâu? Tất nhiên là tới thành phố. Trung Quốc hiện nay đang đứng đầu thế giới về đô thị hóa. Đây là mục tiêu hàng đầu của Trung Quốc. Dù thế nào thì Trung Quốc cũng là một quốc gia dọn đường cho tất cả các quốc gia sắp có sự bùng nổ về tăng trưởng kinh tế và đô thị hóa. Đó có thể là Ấn Độ hoặc châu Phi. Nhưng vấn đề chính là nguồn cung về nước, nguồn cung về thực phẩm, không khí sạch, ô nhiễm tăng vượt mức cho phép và sự hỗn loạn do xe tải và ô tô cá nhân, cũng như những người vận chuyển thực phẩm đến hay đi, và nhiều thứ khác nữa. Tuy nhiên, thách thức lớn nhất chính là việc chúng ta sử dụng các nguồn năng lượng chưa hợp lý. Các thành phố sử dụng 75% năng lượng tiêu thụ và sản sinh ra lượng khí thải chiếm 80% trên tổng số. Vì quá nhiều năng lượng và quá đông người tập trung ở các thành phố. Đó là lý do tại sao một điều quan trọng là chúng ta đặt ra vấn đề này ở cấp độ thành phố. Nếu chúng ta có thể làm một điều gì đó quan trọng ở cấp quốc gia, sau đó ảnh hưởng của nó sẽ ở mức toàn cầu. Để đối phó với cuộc khủng hoảng về năng lượng và sự bùng nổ dân số ở thành phố trên phạm vi toàn cầu, các thành phố mới đang xuất hiện ở khắp nơi trên thế giới. Những thành phố trong tương lai được mọc lên rất kịp thời. Ở Hàn Quốc, Trung Quốc và Ả Rập Xê Út, tại Abu Dhabi và Nga, một kiểu thành phố mới đang được xây dựng. Đó là những thành phố xanh, kết nối công nghệ cao kiểu mẫu, được lắp đặt các thiết bị công nghệ số và bảo vệ sinh thái. Những người thiết kế lên các thành phố này biến chúng thành những ví dụ thực tế về những thành phố lý tưởng trong tương lai. Nhưng liệu những thành phố này có thực sự hiệu quả hay không? Vị trí của chúng có ở những nơi thuận tiện cho con người hay không? Hay chúng chỉ là những đô thị không tưởng và cầm chắc thất bại? Đối với một kiến trúc sư hay một kỹ sư thì việc thiết kế một thành phố mới trên một trang giấy trắng cũng hơi giống như trò chơi The Sims, một trò chơi điện tử mà ở đó một người sẽ tự xây dựng và điều hành thành phố riêng của mình. Kể từ thời La Mã, việc quy hoạch một thành phố hay xây dựng một thành phố phải là một quá trình từ dưới lên, bắt đầu từ những cơ sở hạ tầng vô cùng cơ bản, chẳng hạn như đường phố và quy mô của thành phố. Tuy nhiên, sau đó mọi người sẽ dùng nó như một cách để xây riêng cho mình một thành phố. Mỗi người làm một phần nhỏ, sau đó tạo thành những thứ to hơn và rất nhiều dịch chuyển cá nhân. Và những việc này đã tạo ra sự giàu có. Ý tưởng thiết kế một thành phố từ trên xuống dưới mới nhen nhóm gần đây. Ý tưởng này xuất hiện vì chúng ta cần phải xây dựng quá nhiều công trình đô thị. Đây cũng là một cái gì đó giống như Promethe trong chuyện thần thoại của các kiến trúc sư, hay một người nào đó với chỉ một bàn tay có thể làm thay đổi cả thành phố. Trong thế kỷ 20, bạn có thể nghĩ về những thành phố chẳng hạn như Chandigarh ở Ấn Độ, hay những thành phố như Brasilia. Brasilia là một thành phố đẹp nếu ngắm nhìn từ trên máy bay. Trên thực tế, thành phố trông rất đẹp khi nhìn từ trên máy bay, nhưng cuối cùng nó lại có một giới hạn. Bạn đã tạo ra một thứ rất cứng nhắc và khó phát triển. Các thành phố mới thường bị thất bại trong quá khứ, nhưng ước mơ xây dựng những thành phố đó chưa bao giờ mất, và những thành phố tương lai hiện đang được xây dựng, được thiết kế bởi những người quyết tâm sẽ thành công. Tháng 11 năm 2013, 150 người như vậy đã tới Ả Rập Xê Út, tại thành phố kinh tế King Abdullah, một thành phố mới nổi lên từ sa mạc nằm bên bờ Biển Đỏ. Chính tại đây, diễn đàn quốc tế đầu tiên về các thành phố mới được diễn ra với chủ đề mô tả chương trình.
cuộc chinh phục các thành phố. Trong 2 ngày tới, chúng ta sẽ nghe ý kiến từ những người xây dựng những thành phố hoài bão nhất thế giới. Phòng thí nghiệm đô thị của thành phố King Abdullah chính là nơi đã biến những ý tưởng này thành hiện thực. Do vậy, chúng tôi một phần rất phấn khởi khi được thảo luận tại đây, đưa ra những điểm mấu chốt về thách thức và cơ hội đối với những người xây dựng các thành phố này và đối tác của họ. Nếu bạn đang xây dựng một thành phố từ đầu, bạn sẽ có ưu điểm về việc nhảy cóc. Bạn không cần phải có một cơ sở đã được lắp đặt. Bạn biết đấy, sếp của tôi, Wim Empring đã nói, Chúa tạo ra thế giới trong 6 ngày và nghỉ vào ngày thứ 7 vì ông chưa có gì cả. Còn khi đã có một nền tảng cơ bản sẽ rất khó làm lại nhiều thứ. Đó là lý do tại sao việc này ở London hay Paris hay Bombay hoặc Thượng Hải thì sẽ khó hơn một chút. Tuy nhiên, ngoài ra chúng ta cũng gặp một nhược điểm, đó là chúng ta không có một bản sắc. Chúng ta chưa có gì cả, mọi người không biết ta là ai. Chúng ta phải xây dựng lên nó và điều này cần có thời gian. Thành phố kinh tế King Abdullah vẫn hoàn toàn bỏ trống, chưa đầy 300 người sống ở đây. Dự án có tên Thành phố Kinh tế được vua Abdullah khởi xướng vào năm 2005 và sẽ kết thúc vào năm 2030. Kế hoạch của thành phố vô cùng ấn tượng. Những gì chúng ta thấy ở trước mắt là mô hình của một kế hoạch tổng thể ban đầu của thành phố kinh tế King Abdullah. Toàn bộ diện tích khoảng 180 triệu km vuông, gần bằng diện tích của Washington DC. Xin chào mừng tới thành phố của tương lai. Thành phố gồm có 6 phần: cảng biển, trung tâm trung chuyển hàng hải quốc tế, khu công nghiệp, khu vực nghỉ dưỡng, khu giáo dục và khu dân cư. Ý tưởng về việc tách rời các khu chức năng là rất quan trọng. Chẳng hạn như nói về kiến trúc sư Le Corbusier và cuốn sách Charles d'Athènes của ông hồi đầu thế kỷ 20. Ý tưởng trong đó là bạn phải chia mọi thứ. Bạn phải có một thành phố, một nơi dành cho sinh sống, nó sẽ khác nơi bạn làm việc, khác nơi giải trí. Rồi sau đó bạn sẽ có các mối liên hệ giữa tất cả những phần khác nhau này lại với nhau. Đó là hệ quả của văn hóa nhà máy. Khi bạn bắt đầu với việc sản xuất ở một nơi gần đó, sau đó mọi thứ sẽ vận hành. Nhưng nhìn chung, đây là một sự lãng phí. Chúng ta biết rằng việc trộn lẫn các chức năng sử dụng sẽ là điều quan trọng. Có một số việc chúng ta vẫn cần làm. Bạn phải tách khu công nghiệp ra khỏi khu dân cư vì lý do môi trường. Không ai muốn sống cạnh một cái ống khói hay bất cứ một nơi xả thải công nghiệp nào khác. Nói như vậy, tôi cũng đang cố gắng kết nối nơi làm việc với nơi sinh sống và nơi vui chơi, nghỉ ngơi cuối tuần. Chúng ta sẽ cố gắng hạn chế tối thiểu việc đi lại bằng cách để lẫn khu vực thương mại và khu dân cư càng nhiều càng tốt. Thiết kế một thành phố từ đầu cũng cho phép những người thiết kế có suy nghĩ tự do về việc kết hợp các hoạt động, hạn chế nhu cầu về đi lại và tránh lãng phí năng lượng và thời gian. Những thành phố tương lai thường nhắm đến mục tiêu trở thành thành phố trung tâm, những trung tâm quan trọng nằm trong một mạng lưới toàn cầu. Điều này rất đúng ở Sông Đô, Hàn Quốc. Thành phố kinh doanh này nằm trên diện tích 6 km vuông. Việc xây dựng Sông Đô được bắt đầu từ năm 2001 do chính quyền đứng ra chỉ đạo. Để thu hút các doanh nghiệp nước ngoài, thành phố nằm ở khu công nghiệp tự do Incheon, cách Seoul khoảng 60 km. Mục đích ban đầu của chúng tôi là thu hút nhiều nhà đầu tư nước ngoài tới kinh doanh ở đây để tạo ra một cộng đồng người nước ngoài. Thành phố được xây dựng để làm kinh doanh. Thứ khiến chúng tôi quyết định và đảm bảo thành phố sẽ có tiềm năng là sân bay quốc tế Incheon nằm ngay trong khu tự do kinh tế. Khoảng 30% dân số thế giới, tức là khoảng 1,5 tỷ người sẽ lưu lại ở sân bay quốc tế Incheon trong vòng 3 giờ. Đây là dự án thành phố sân bay.
nằm trên tuyến đường bay giữa Trung Quốc và Nhật Bản, sẽ là nơi sinh sống của 65.000 người. Khi nó được hoàn thành vào năm 2020, tới nay đã có hơn 20.000 người chuyển tới đây sinh sống. Trước khi chuyển tới sống ở Songdo, tôi sống gần Seoul. Tôi chuyển tới đây 2 năm rưỡi về trước. Tôi tới sống ở đây cùng với chồng. Lý do thứ nhất là vì anh ấy dạy ở Đại học Incheon. Nhưng chủ yếu là vì anh là người Canada. Tôi nghĩ anh cần đi lại nhiều, do vậy chúng tôi quyết định tới sống ở đây, gần sân bay. Chúng tôi chỉ cách sân bay 20 phút đi bằng xe buýt. Do vậy, bạn sẽ có cảm giác Canada cũng không xa lắm. Ngoài ra, chị tôi lại sống ở Bắc Kinh, Trung Quốc. Để thu hút mọi người tới thành phố này, các nhà thiết kế của Songdo lấy cảm hứng từ khung cảnh thành phố của một vài thành phố nổi tiếng nhất trên thế giới. Tháp Thuyết, tòa nhà cao nhất Hàn Quốc, cao 305 mét, trông giống trung tâm thương mại thế giới ở New York. Trung tâm hội nghị quốc tế được lấy cảm hứng từ nhà hát Opera Sydney. Những tòa nhà mang tính biểu tượng này được nhóm kiến trúc sư KPF của New York thiết kế. Họ là những người vẽ tổng thể kế hoạch cho thành phố. Chúng tôi đã thiết kế và xây 40% những tòa nhà cao nhất thế giới. Thành phố Songdo mới là một sự kết hợp rất nhiều tòa nhà đô thị cũng như kế hoạch đô thị khác nhau. Chẳng hạn như kênh Amsterdam và với công viên lớn hơn. Chúng tôi lấy ý tưởng từ công viên trung tâm của New York. Vì đây là một nơi khá thú vị, tạo cho người ta có cảm giác về một không gian vô tận. Và nó trở thành trái tim của thành phố. Đây là trái tim, hoặc bạn cũng có thể nói nó là lá phổi của thành phố, vì đây là không gian xanh. Khu vực xanh trong thành phố sẽ làm giảm sức nóng, hiệu ứng nóng trên đảo của các tòa nhà, thứ vừa sản sinh và hấp thụ nhiệt. Và màu xanh tạo ra vùng mát mẻ. Nó xử lý khí CO2 thành oxy, hấp thụ bớt CO2, điều này rất quan trọng. Songdo là một thành phố với thiết kế không gian theo kiểu châu Âu, nơi không gian xanh chiếm 40% diện tích thành phố. Môi trường là điều quan trọng đối với thành phố trong tương lai. Nó vừa cải thiện chất lượng cuộc sống của người dân ở đây và giảm sự tích tụ CO2 trong bầu khí quyển mà hiện nay tăng cao hơn so với cách đây 2,5 triệu năm. Vấn đề này đặc biệt quan trọng ở Trung Quốc. Nó gây ảnh hưởng tới việc thải khí nhà kính và gần đây đang được áp dụng cho nhiều dự án về thành phố xanh. Công trường xây dựng lớn nhất cách Bắc Kinh 150 km về phía nam. Kể từ năm 2007, chính phủ Trung Quốc và Singapore đã kết hợp nguồn lực để xây dựng thành phố xanh từ đầu. Một thành phố thí điểm đã được thiết kế để chào đón 350.000 cư dân vào năm 2020 trong một khu vực rộng 30 km vuông. Khu vực này được lựa chọn vì đây không phải vùng đất nông nghiệp, nó thiếu nước sạch. Do vậy, ý tưởng là ngay cả trong những điều kiện khó khăn như vậy, chúng tôi vẫn có thể xây dựng được thành phố xanh. Sau đó, mô hình này có thể được nhân rộng ra nhiều nơi khác. Trước đây, ở khu vực này có một cái ao nước thải ô nhiễm. Nó gây mùi khó chịu và không ai muốn tới gần. Nhưng khu vực này cách đây 5 năm đã thay đổi. Nước được xử lý và giờ đây nó đã biến thành hồ. Nước ở đây đảm bảo an toàn cho các môn thể thao dưới nước. Đó là Hồ Hòa Bình. Một trong những mục đích của thành phố xanh là cư dân ở đây được tận hưởng không gian xanh nhiều hơn các thành phố tương tự ở phía Bắc Trung Quốc. Chúng tôi hướng tới đạt mục tiêu 12 mét vuông cây xanh một người. Đến nay, 20% dự án đã hoàn thành và mới chỉ có 6.000 cư dân sống ở thành phố xanh. Chúng tôi chuyển tới đây hồi tháng 11, tức là khoảng 1 tháng trước. Nếu có trẻ nhỏ thì ở đây sẽ rất thích vì môi trường ở đây rất tuyệt. Chúng tôi có rất nhiều kế hoạch cho tương lai. Tôi nghĩ rằng rất nhiều kế hoạch hay sẽ được áp dụng ở đây.
Chúng tôi sống ở thành phố xanh được 2 năm rồi. Lý do chính mà chúng tôi chuyển đến đây là vì con gái. Chúng tôi muốn cháu được sống trong môi trường tốt. Cháu rất vui khi được sống ở đây vì không gian xanh. Cháu thích màu xanh và màu sắc của hoa. Cháu cũng thích ngắm nhìn chim bay trên trời. Chúng ta không thể thấy chúng ở đâu khác vì các nơi khác rất ô nhiễm. Chính vì vậy mà cháu thích sống ở đây. Đây là một dự án lớn với kinh phí 30 tỷ đô la, đặt mục tiêu trở thành kiểu mẫu dành cho các thành phố sinh thái. Việc xây dựng một thành phố mới đồng nghĩa với một khoản đầu tư không nhỏ. Thường, nó sẽ được dựa trên sự kết hợp giữa nhà nước và tư nhân, giữa chính phủ và các doanh nghiệp. Vấn đề là doanh nghiệp nhà nước không có tiền. Dự án cần 60.000 tỷ euro để đầu tư vào hạ tầng. Và về tài chính công thì có 3.000 tỷ thôi. Như vậy là thiếu tới 57.000 tỷ. Một con số khổng lồ. Tất nhiên là lĩnh vực kinh tế tư nhân sẽ phải tham gia vào. Tại thành phố kinh tế King Abdullah, chiến dịch này chủ yếu do nhà nước Ả Rập Saudi thực hiện. Chỉ có việc xây dựng thành phố là lấy từ nguồn tài chính tư nhân. Gã khổng lồ bất động sản Ema đang điều hành việc này. Đây là một trong 2 doanh nghiệp bất động sản ở Dubai với một khoản tài chính khổng lồ. Chi phí xây dựng thành phố này là 100 tỷ đô la. Chưa bao giờ trong lịch sử thế giới có một thành phố với quy mô như vậy mà hoàn toàn là của tư nhân đầu tư. Một trong những mục đích chính là để đa dạng hóa nền kinh tế của Ả Rập, chứ không chỉ phụ thuộc vào dầu mỏ. Chúng tôi nắm giữ 25% trữ lượng dầu, nhưng chỉ 2% các ngành công nghiệp phụ thuộc vào năng lượng trên toàn cầu. Chúng tôi cần phải thay đổi điều đó. Các lĩnh vực kinh tế chủ chốt mà chúng tôi dự định sẽ thành lập tại thành phố kinh tế King Abdullah là biến nó thành một trung tâm hỗ trợ hậu cần toàn cầu với việc xây dựng một cảng biển khổng lồ. Chúng tôi đã thu hút 60 công ty nước ngoài và địa phương. Mục tiêu dài hạn là sẽ có 2 triệu người sinh sống ở đây với 1 triệu công ăn việc làm. Ở Hàn Quốc, việc xây dựng thành phố Songdo cũng do lĩnh vực kinh tế tư nhân cấp vốn. Đó là một công xã của các công ty Hàn Quốc và Mỹ. Công ty quảng cáo bất động sản Gale International chịu trách nhiệm phát triển trung tâm thành phố. Đây là một dự án khổng lồ có liên quan đến các căn hộ văn phòng, phát triển bán lẻ, trường học và khách sạn. Như chúng ta thấy, từ phòng ngủ của tôi có cơ hội nhìn và ngắm tiến độ thi công của tháp Niat mỗi ngày. Tôi rất thích điều này và ngắm nhìn thành phố đang được xây dựng. Tôi cũng nhìn thấy rất nhiều khu vực còn trống mà chúng ta cần hoàn thiện. Chúng tôi nghĩ khoảng 35 tỷ đô la là đủ cho việc xây dựng. Giờ đây, việc này có thể bao gồm toàn bộ việc xây dựng mà chúng ta đã thực hiện được một nửa rồi. Nội thất bên trong cũng được đồng bộ với thành phố kết nối thông minh. Những thành phố mới như Songdo đang được thiết kế như những thử nghiệm tương lai. Đó là những thành phố tiên phong, nơi các chuyên gia trong lĩnh vực công nghệ mới đang thử nghiệm những phát minh mới nhất của mình vào những thành phố được mệnh danh là thông minh trên những tấm toan trống, diện tích đúng như thực tế. Những thành phố sử dụng công nghệ thông tin và kỹ thuật viễn thông để tối ưu hóa các nguồn lực và mạng lưới của đô thị. Với tốc độ tiêu thụ năng lượng như của chúng ta hiện giờ, chỉ đến năm 2040 hay 2050, chúng ta phải cần 5 hành tinh như trái đất mới có thể đáp ứng được cho dân số hành tinh này. Và điều đó chắc chắn sẽ không bao giờ xảy ra. Những thành phố thông minh và hiện đại trong tương lai trông sẽ không khác mấy những thành phố hiện tại của chúng ta ngày nay. Nhưng hoạt động của nó lại khác hoàn toàn. Mọi người cũng có lối sống hoàn toàn khác. Họ sẽ kết nối với toàn cầu hơn. Khi chúng ta nói tới các thành phố thông minh, hay khi chúng ta nhắc đến công nghệ, đó là chúng ta đang muốn nói đến những vấn đề như tôi đã sử dụng tối ưu hóa các nguồn tài nguyên hay chưa. Chẳng hạn như trong một tòa nhà như thế này có tới 75, 85 hệ thống điều khiển, nhưng chúng không kết nối với nhau. Hệ thống nhiệt, thông gió, điều hòa không khí HVAC không liên quan tới hệ thống chiếu sáng. Hệ thống chiếu sáng không liên quan tới hệ thống báo cháy. Hệ thống báo cháy không được nối mạng. Nếu có thể kết nối tất cả lại với nhau, chúng ta có thể giảm chi phí cho tiêu thụ năng lượng từ 30 đến 40%. Cùng với Cisco và các công ty công nghệ khác,
Hàn Quốc biến Sông Đô thành một thành phố U-City đầu tiên trên thế giới. U là viết tắt của từ ubiquitous trong tiếng Anh, có nghĩa là mọi thứ đều được kết nối. Hàng triệu thiết bị cảm ứng được giấu trong cơ sở hạ tầng và tất cả các tòa nhà. Chúng được kết nối với máy chủ. Máy chủ sẽ quản lý hầu hết các dịch vụ trong thành phố, sao cho càng hiệu quả càng tốt. Mọi dữ liệu đều được thu thập lại và xử lý tự động tại trung tâm điều khiển ngay từ những hình ảnh khoa học. Chúng ta có thể xem nó chính là bộ não của UCT, hệ thống thần kinh trung ương nơi mọi thứ đều kết nối với nhau. Thông tin về giao thông, phòng tránh tội phạm và các số liệu về phạm tội. Tất cả những thông tin này kết nối với nhau và nó là một kết cấu rất phức tạp. Thành phố có thể phản ứng lại với những gì xảy ra tại thời điểm đó tốt hơn rất nhiều. Nếu như cách đây từ 10 đến 15 năm, bạn muốn chiến thắng trong cuộc đua công thức 1, bạn cần có một tay đua giỏi và một chiếc xe tốt. Hệ thống hạ tầng là điều vô cùng quan trọng. Nhưng giờ đây, nếu muốn chiến thắng trong giải đua xe công thức 1, thật ra bạn cần có một hệ thống tín hiệu đo từ xa, hàng chục ngàn thiết bị cảm ứng được lắp trên xe, thu thập thông tin ngay lập tức, gửi vào máy tính qua mạng không dây. Tại đó, thông tin sẽ được phân tích, xử lý và quyết định được đưa ra ngay lập tức. Hệ thống điều khiển ngay lập tức trở nên sống còn để chiến thắng cuộc đua. Nếu so sánh, ta sẽ thấy những gì xảy ra hôm nay trên quy mô thành phố thật ra là cảm biến và phản ứng, và thành phố của chúng ta sẽ hơi giống như một cuộc đua công thức 1. Các thành phố ngày nay đang được đặt vào một cuộc đua với thời gian do các nguồn tài nguyên đang cạn kiệt và ảnh hưởng của hiệu ứng nhà kính, và hậu quả là sự biến đổi khí hậu. Các thành phố mới đang cố gắng để thích ứng với thách thức này càng hiệu quả càng tốt, bằng cách xây dựng các trung tâm điều khiển giúp chúng ta tiết kiệm các nguồn tài nguyên và phát triển thêm ngày càng nhiều năng lượng xanh. Tại Trung Quốc, thành phố xanh đặt mục tiêu sử dụng 20% năng lượng tái tạo vào năm 2020. Chúng tôi đã lắp đặt 5 tua bin gió ngay phía sau tôi tại thành phố xanh Thiên Tân hồi cuối năm 2011 như một phần của dự án, dùng năng lượng gió để tạo ra điện. Tổng công suất của dự án này là 4,5 MW. Tổng cộng lượng điện sản xuất được sẽ đáp ứng được lượng tiêu thụ điện hàng năm của 2.000 hộ gia đình trong thành phố. Vì Thiên Tân không có nhiều gió, trong những nguồn năng lượng tái tạo sử dụng ở đây, tỷ lệ năng lượng từ địa nhiệt và nhiệt mặt trời cao hơn nhiều. Vấn đề lớn ở đây là với những nguồn năng lượng tái tạo như năng lượng mặt trời hay năng lượng gió, đó là chúng không liên tục. Mặt trời không phải lúc nào cũng chiếu, còn gió không phải lúc nào cũng thổi. Đến giờ vẫn chưa có công nghệ kỳ diệu nào có thể lưu trữ đủ năng lượng để có thể thay thế hoàn toàn cho các nguồn năng lượng hóa thạch. Chính vì vậy mà những thành phố xanh như Ai Sông Đô vẫn sử dụng điện từ nhà máy điện, nhưng chúng thân thiện với môi trường hơn so với các nhà máy điện truyền thống. Vì sử dụng LNG hay còn gọi là khí ga hóa lỏng, vốn thải ra ít khí CO2 hơn khí ga bình thường, hay các nguồn năng lượng hóa thạch khác. Ngay từ thiết kế của nhà máy điện, chúng tôi quyết định không chỉ sản xuất điện từ LNG. Có thể nói rằng gần như không có chất nào trong khí ga hóa lỏng có ảnh hưởng độc hại đến môi trường. Với việc đốt cháy khí ga, chúng tôi cũng sử dụng các loại chất cháy với nồng độ nitơ thấp. Chất bay hơi từ các tua bin ga thải ra khi tạo ra điện không thải trực tiếp ra không khí. Nhiệt độ được dùng để làm nóng nước sử dụng trong mạng lưới của thành phố. Các công nghệ sử dụng trong thành phố giúp làm giảm việc sử dụng năng lượng. Chúng không chỉ giới hạn trong cơ sở hạ tầng công cộng. Chúng cũng được dùng trong các tòa nhà căn hộ, được trang bị bằng những đồng hồ thông minh. Ở đây chúng ta có thể nhìn thấy lượng ga mình sử dụng là bao nhiêu, an toàn như thế nào, rồi hệ thống sưởi, nước, điện. Chúng ta có thể thấy tất cả mọi thứ. Màu đỏ là những gì chúng ta đã dùng, còn màu xanh là lượng tiêu thụ trung bình của một hộ gia đình trong tòa nhà.
Chẳng hạn như tháng 11, trong khi những hộ gia đình khác chỉ dùng từng này, thì chúng tôi lại sử dụng nhiều hơn rất nhiều. Chúng tôi phải giảm xuống. Nhờ những chức năng này, tôi đã có thể tiết kiệm được điện, nước và sưởi. So với căn hộ cũ của tôi có thể tiết kiệm từ 30 đến 40%. Thậm chí còn có cuộc cạnh tranh về ý tưởng làm thế nào để giảm năng lượng tiêu thụ. Hộ gia đình nào dùng ít năng lượng nhất sẽ giành được giải thưởng từ công ty quản lý đất đai. Giải thưởng là 1 tháng tập miễn phí tại trung tâm thể dục ngay dưới tầng 1. Thậm chí tòa nhà của chúng tôi cũng có trung tâm thể dục. Nhờ có những chiếc đồng hồ thông minh này mà các cư dân có thể giảm lượng tiêu thụ năng lượng. Các cơ quan thành phố khi đó có thể tối ưu hóa việc sử dụng các nguồn năng lượng. Họ có thể biết ngay tại một thời điểm một tòa nhà sử dụng bao nhiêu năng lượng và từ đó sản xuất đủ để đáp ứng nhu cầu và điều phối năng lượng giữa các tòa nhà. Nguồn cung cấp nước của thành phố cũng được quản lý thông minh theo cách tương tự. Người ta có những hành động ngay tức thời nếu phát hiện ra nước bị rò rỉ. Mỗi đường ống sẽ được lắp bộ phận cảm biến quản lý dòng chảy. Khi dòng chảy rất chậm nghĩa là có nước bị rò rỉ. Chúng tôi sẽ gửi một tin nhắn tới người phụ trách kỹ thuật hay một người làm nhiệm vụ liên quan để họ kiểm tra càng nhanh càng tốt. 1/3 lượng nước cung cấp từ nguồn tại các thành phố lớn trên toàn cầu bị lãng phí do rò rỉ đường ống. Do vậy, chúng tôi đang cố gắng nghĩ ra một cách thông minh để bảo vệ nguồn tài nguyên nước của chúng ta thông qua việc tiết kiệm sử dụng và tránh thất thoát qua các đường ống. Ngoài ra, chúng tôi còn có nhà máy khử mặn nước biển để lấy nước sạch. Ở Ả Rập, chúng tôi phải nghĩ ra cách sử dụng nước bền vững vì nước ở đây rất hiếm. Trong khi nguồn cung cấp nước ngọt trên toàn cầu đang sụt giảm nhanh chóng do các hoạt động thiếu kiểm soát của con người ngày một tăng, các nhà phát triển thành phố mới đang làm mọi thứ có thể để hạn chế việc sử dụng nguồn tài nguyên quý giá này ngày càng nhiều càng tốt. Lượng mưa hàng năm ở Hàn Quốc là 1.500 mm. Lượng mưa chủ yếu tích tụ vào các tháng mùa hè, từ tháng 7 đến tháng 9. Đây là vùng phải chịu hạn hán do thiếu mưa. Con kênh này dài 1,8 km và sâu 1,5 m. Đây là nước biển được khử mặn. Chúng tôi có một hệ thống có thể tái chế lại 40% nước thải. Chúng tôi cung cấp 3.000 tấn nước mỗi ngày. Điều đó có nghĩa là chúng tôi có thể tiết kiệm được 3.000 tấn nước. Nước tái chế được sử dụng để xả bồn cầu, rửa đường và tưới cây. Có rất nhiều công viên, ngoài ra chúng tôi còn cung cấp thêm nước cho hồ. Có tổng cộng 22,3 km đường ống, đường kính từ 250 đến 400 mm, tạo thành một hệ thống như mạng nhện. Rất khó có thể làm một hệ thống như thế này tại các thành phố hiện nay, vì những đường ống chúng ta đang sử dụng đã có sẵn. Ở miền Nam Trung Quốc, thành phố sinh thái Lake Yang đã xây dựng một trạm tái chế nước thải thí điểm hiện đại hơn so với sông Đô. Nó sử dụng các loài cây sống dưới nước để loại bỏ các chất ô nhiễm vi sinh vật có trong nước được tái chế bằng các nhà máy xử lý nước truyền thống. Đây là những khu tạo ẩm nhân tạo từ các nhà máy tái chế nước thải tại thành phố Lake Yang. Tổng diện tích mặt bằng của khu vực này là 8 ha và chúng tôi đã trồng 20 loại cây sống dưới nước khác nhau. Đây là những cỗ máy tái chế nước thải của chúng tôi. Khi những loài cây này phát triển, chúng sẽ hấp thụ nitơ và phosphor. Khi nước chảy qua lớp sỏi này, nó sẽ lọc, lắng, hấp thụ và trao đổi ion. Đây là những quy tắc vật lý và hóa học chủ yếu. Chúng tôi đã lựa chọn phương pháp này vì nó rất quan trọng đối với một thành phố sinh thái. Các khu ẩm nhân tạo cho phép chúng tôi tiết kiệm một lượng lớn năng lượng. Hệ thống này không hề sử dụng điện năng. Nước ở đây rất trong. Đây là loại nước thải tái chế tinh khiết nhất ở Trung Quốc.
Nguồn nước chảy đến ở nhà máy xử lý nước thải này bắt nguồn từ thành phố Lake Giang. Đây là giai đoạn trung gian, nước được xử lý theo phương pháp công nghiệp. Sau 2 hoặc 3 năm nữa, chúng tôi nghĩ rằng với quá trình đô thị hóa của đất nước, rất nhiều vùng khác cũng có thể vận dụng ý tưởng của chúng tôi. Bảo tồn tài nguyên thiên nhiên là một ưu tiên lớn cho thành phố mới. Một ưu tiên khác nữa là vấn đề vận tải. Những thành phố tương lai này muốn giải quyết vô số vấn đề gây ra từ những ống xả của ô tô. Một vài trong số đó bao gồm vấn đề ô nhiễm, giao thông và tai nạn. Do đó, họ ủng hộ phương thức vận tải như xe đạp, taxi trên nước hay đi bộ. Bằng cách phát triển những mạng lưới cụ thể, đi trước thời đại, ngay từ khi thiết kế thành phố. Người Hàn Quốc đặc biệt ưa chuộng ô tô không kém so với người Mỹ. Và một trong những mục tiêu của chúng tôi tại thành phố Sông Đô mới đó là hạn chế sự phụ thuộc và giảm nhu cầu liên tục về giao thông. Đây là một thành phố nhỏ, với bán kính đi bộ và việc giao thông bằng xe buýt và các làn đường dành cho xe đạp hợp lý, bạn không cần sử dụng xe hơi trong thành phố. Bạn sẽ được tự do đi đến bất cứ nơi nào trong vòng 5 hoặc 10 phút bằng cách đi bộ hoặc đi xe buýt. Đó là một trong những ưu điểm của việc thiết kế thành phố từ con số 0. Mạng lưới giao thông tiêu chuẩn về khoảng cách, những ưu tiên cơ bản mà ai cũng có thể thay đổi và thích nghi được như việc đi xe đạp. Sông Đô có 25 km đường dành cho xe đạp. Những thành phố mới đang thúc đẩy các phương tiện giao thông không thải ra khí CO2. Và tất cả những phương tiện này đều sử dụng các loại công nghệ thông tin liên lạc để tối ưu hóa công tác quản lý lưu lượng giao thông. Chúng tôi có camera và các cảm biến trên mặt đất để theo dõi tốc độ của chiếc xe và theo dõi vấn đề ùn tắc giao thông trong thời gian thực. Với dữ liệu này, chúng tôi có thể tự động điều chỉnh đèn giao thông. Tại những khu vực có ùn tắc giao thông, đèn xanh được bật trong thời gian lâu hơn. Ở những nơi giao thông thông thoáng hơn, đèn sẽ chuyển sang màu đỏ. Điều đó cho phép chúng tôi thúc đẩy sự lưu thông hiệu quả hơn. Khi có điều bất ngờ xảy ra, ví dụ như có tai nạn, chúng tôi sẽ ngay lập tức chia sẻ thông tin qua điện thoại thông minh của người lái xe và các tín hiệu giao thông để mọi người có thể tránh khu vực xảy ra tai nạn. Tại những khu vực cấm đỗ xe, nếu có xe nào đỗ ở đó, camera sẽ tự động phát hiện và gửi thông tin đến trung tâm điều hành. Hệ thống tự động gửi trực tiếp yêu cầu nộp phạt tới nhà của người lái xe. Các luồng giao thông tại sông Đô giúp thành phố này sử dụng ít năng lượng hơn và thải ra ít khí nhà kính hơn. Và để hạn chế lưu lượng giao thông hơn nữa, các kỹ sư đã giúp thành phố không cần sử dụng các xe chở rác. Rác được tập hợp lại trong các thùng rác khí nén và một mạng lưới rộng lớn các đường ống ngầm. Hãy mở nắp ra. Sau đó cho rác vào bên trong rồi đóng nắp lại. Bên cạnh ca khúc đình đám của ca sĩ Hàn Quốc với Sai, Sông Đô được trao một giải thưởng được đánh giá cao trong năm 2013. Thành phố đã chiến thắng tại một cuộc thi quốc tế, đánh bại các thành phố khác bao gồm Bonn và Geneva để trở thành nơi đặt trụ sở của Quỹ Khí hậu xanh, một cơ quan mới của Liên Hợp Quốc chịu trách nhiệm về quản lý các khoản viện trợ cho các quốc gia đang phát triển để chống lại tình trạng biến đổi khí hậu. Thưa quý vị, biến đổi khí hậu không còn là vấn đề của ngày mai nữa. Đó là vấn đề của ngày hôm nay, đòi hỏi những hành động phối hợp của tất cả các quốc gia. Nếu như khí thải nhà kính vẫn tiếp tục được sản sinh ra ở tỷ lệ như hiện nay, thì nhiệt độ bầu khí quyển của chúng ta được dự báo sẽ tăng thêm 3,7 độ cuối thế kỷ này. Tôi hy vọng rằng Quỹ Thời tiết xanh sẽ đóng vai trò then chốt trong việc chống biến đổi khí hậu.
Những nỗ lực của sông Đô đã được đền đáp. Dự án giành được danh tiếng thành phố xanh kiểu mẫu. Nhưng liệu những thành phố gắn đầy thiết bị cảm ứng nối với máy tính này thực sự là một thành phố lý tưởng như những người thiết kế ra nó kỳ vọng? Có phải là những thành phố hiện đại không tưởng đang dần trở thành hiện thực? Khi nghĩ tới các thành phố thông minh, bạn sẽ tự đặt câu hỏi, đâu là nguy cơ lớn nhất? Trên giấy hay trên màn hình, trông chúng có vẻ vô cùng hoàn hảo, mọi thứ đều được kiểm soát. Thường là bởi một công ty. Nếu như bạn để cho tất cả những tòa nhà này sử dụng hệ thống kỹ thuật quản lý tất cả mọi thứ, bạn nghĩ rằng tỷ lệ hao mòn của những hệ thống này rất khác so với gạch đá dùng để xây nhà, thì bạn sẽ gặp rắc rối. Một trong những nguy cơ là thành phố của chúng ta đang trở nên giống một chiếc máy tính trong không gian mở, còn những chiếc xe của chúng ta lại giống như những chiếc máy tính trên bánh xe. Chúng ta biết điều gì sẽ xảy ra khi máy tính của chúng ta bị virus hay bị sập. Sẽ ra sao nếu thành phố của chúng ta hay ô tô của chúng ta bị virus hay bị hỏng? Tất nhiên là luôn có những điểm nhạy cảm, những điểm yếu dễ bị tấn công. Với những tên khủng bố hay với những công cụ tài chính trong trường hợp bị tội phạm an ninh mạng tấn công, điều này là không thể tránh, chắc chắn nó sẽ xảy ra. Luôn có những kẻ được gọi là khủng bố, những tên tội phạm tin học sẽ đột nhập vào hệ thống. Đó sẽ là quy luật diễn ra trong tương lai. Tôi không cho rằng chúng ta sẽ có thể đạt đến mức không có một con virus nào, nghĩa là sẽ không có lỗi. Nhưng tôi nghĩ rằng hệ thống kiểm tra lỗi sẽ hoạt động và nói rằng chúng tôi sẽ phát hiện và giải mã. Do đó, chúng ta sẽ phải xây dựng một hệ thống tốt, đảm bảo an toàn. Đây là vấn đề hàng đầu, không chỉ đối với Cisco, mà còn với các chi nhánh của IBM trên khắp thế giới, hay các thành phố và chính phủ. Đối với các công ty kỹ thuật, thành phố thường có hàng loạt các vấn đề cần được giải quyết bằng phần mềm và mạng của họ. Họ đang cạnh tranh trong một thị trường có khả năng sinh lợi, đó là các thành phố thông minh và coi những thành phố mới này như một phòng trưng bày công nghệ. Đây là một doanh nghiệp. Ngay bây giờ, chúng ta có một doanh nghiệp xây dựng các thành phố. Những doanh nghiệp này đang ngày một chú ý hơn đến việc bán cho bạn nguyên một thành phố và sau đó họ sẽ quản lý. Chính là họ cung cấp dịch vụ cho thành phố đó. Đây chính là nguồn doanh thu sau này. Cần phải kiếm tiền, nhưng việc kiếm tiền từ cơ sở dữ liệu vẫn còn chưa rõ ràng. Rất nhiều tiền, kiếm được rất nhiều tiền, nếu trong thực tế bạn có rất nhiều tiền. Điều tôi muốn nói là mục tiêu tôi sẽ tạo ra cho công ty vào năm 2017. Tôi sẽ làm xong việc này vào cuối năm nay. Thị trường của các thành phố thông minh trị giá ít nhất 400 tỷ đô la. Đây là một thị trường lớn. Tôi nghĩ khi bạn xem xét chỉ một khía cạnh phát triển dân số, hay xem xét tình trạng di dân của mọi người từ nông thôn ra thành thị, chỉ tính riêng ở Ấn Độ và Trung Quốc đã có 800 triệu người sẽ di dân trong vòng 20 năm tới. 800 triệu người. Và tất cả các thành phố này cần phải được xây thật nhanh. Chúng ta không có khoảng thời gian kéo dài tới 100 năm như để xây London hay 100 năm để xây Philadelphia. Chúng ta chỉ có từ 8 đến 10 năm. Từ 8 đến 10 năm thì chúng ta nên nghĩ tới những mẫu sao chép. Nhưng điều đó không có nghĩa tất cả các thành phố đều giống như nhau. Toàn bộ ý tưởng của Stein là làm thế nào để xây thành phố trong một chiếc hộp sao cho chúng ta có thể thay đổi kích thước và sao chép rất nhanh. Từ đó, anh đã lấy tất cả những ý tưởng của mình và đặt nó vào một ý tưởng mang tính khái niệm và bán nó. Giờ đây chúng tôi đã có những vị khách từ hơn 50 thành phố, rất nhiều người Trung Quốc, Ấn Độ và trên toàn thế giới. Tôi phải ngăn du khách tới vì chúng tôi không thể làm được việc gì nữa. Mỗi tuần lại có một thị trưởng tới thăm chúng tôi. Tất nhiên là phải chuẩn bị, ký kết và ký hợp đồng chia sẻ ý tưởng mà chúng tôi đã có với thành phố. Nhưng tôi có một đội ngũ nhân viên 200 người ở đây và một nửa trong số họ phải làm nhiệm vụ dẫn khách đi giới thiệu. Chúng tôi đã đưa mô hình thành phố này sang Ecuador cách đây 3 năm. Những quốc gia khác như Yemen hay Việt Nam cũng rất quan tâm đến mô hình này. Hiện giờ chúng tôi còn đang đàm phán.
Cũng giống như Hàn Quốc, người Mỹ không hề giấu giếm khát vọng bán gói thành phố xanh của mình. Điều này thu hút sự quan tâm của các quan chức Trung Quốc. Gần Changsha, một thành phố mới gần hồ Messi đang mọc lên bắt chước sông Đô. Nhưng trung tâm của doanh nghiệp này lớn gấp 5 lần. Đây sẽ là nơi sinh sống của 65.000 cư dân và có sức chứa tối đa 500.000 người. Như ở Hàn Quốc, thành phố này được thiết kế bởi công ty New York-based Gale và KPF. Dự án của chúng tôi ở hồ Messi được sao chép từ dự án thành phố sông Đô mới và có một bước tiến khá lớn về mặt quy hoạch môi trường, cảnh quan, giao thông. Ở đây có một hồ nước, nhưng nó đã bị làm cạn để làm thành đất trang trại. Giờ đây chúng tôi biến nó thành hồ nước. Nhưng một phần của lý do này là do vùng này bị ngập nghiêm trọng tại chính khu vực này hàng năm. Đây là một sự tàn phá nghiêm trọng. Nước được trữ lại trong hồ mang lại lợi ích rất tốt. Nhưng sau đó, hồ sẽ trở thành trung tâm vận chuyển đường thủy, một loại hình vận tải nơi thuyền bè đi lại tấp nập từ điểm A sang điểm B, rồi điểm C. Mọi người có thể đi làm bằng thuyền taxi. Chúng tôi hiện giờ đang thực hiện dự án ở 25 thành phố lớn của Trung Quốc. Tôi có thể thấy tầm quan trọng của dự án này ở hồ Messi. Thật tuyệt vời. Những thành phố mới có thể sẽ trở thành kiểu mẫu để thích ứng với cuộc khủng hoảng môi trường và sự bùng nổ dân số ở các đô thị tại các quốc gia như Trung Quốc. Nhưng đâu là ảnh hưởng của những thành phố thử nghiệm siêu kết nối với cuộc sống của cư dân ở đó? Có những khi tôi nghĩ rằng chúng ta quá phụ thuộc vào máy móc, nhưng cuộc sống đã trở nên đơn giản hơn. Tất cả những chi tiết nhỏ này đều dùng chung mật khẩu để vào gara, vào nhà, dùng thiết bị ở trung tâm thể dục, ở tầng dưới của tòa nhà, chơi golf, dùng dịch vụ xông hơi hay thư viện, tất cả mọi thứ. Mẹ về nhà rồi. Khi sử dụng mật khẩu này, tất cả các dữ liệu đều được lưu lại. Những gì tôi làm, dịch vụ tôi sử dụng, tất cả mọi thứ đều được lưu trữ lại. Chúng ta có thể thấy tất cả ở đây. Đây là camera giám sát. Thậm chí vào buổi tối, nhờ có hệ thống đèn đường mà chúng ta có thể thấy bọn trẻ chơi đùa. Chúng ta có thể thấy tất cả khu vực sân chơi ở khu dân cư. Ở sông Đô, an ninh đã trở thành một sự ám ảnh. Các cư dân ở đây quan sát và bị quan sát liên tục. Hàng ngàn camera quan sát thành phố và cư dân 24/7. Tất nhiên là tôi liên tục bị quay phim, nhưng vì tôi có con nhỏ, cuộc sống riêng tư của chúng tôi không được. Tất nhiên, cuộc sống riêng tư của chúng tôi rất quan trọng, nhưng sự an toàn của chúng tôi còn quan trọng hơn cuộc sống riêng tư. Tôi nghĩ là như vậy. Cảm giác được bảo vệ đã Das Gefühl, überwacht zu werden. Alles wird aufgezeichnet, wer das Haus verlässt und wann. Fremdgehen kann hier niemand. Bald wird es intelligente Kameras geben. Schon jetzt können sogenannte Shotputter Geräusche unterscheiden und erkennen, ob das ein Gewehr ist, eine Pistole, eine Schrotflinte, eine Bombe oder nur die Fehlzündung eines Autos. Sobald die Kamera zu dem Schluss kommt, dass es keine Fehlzündung ist, richten sich alle Kameras auf die Geräuschquelle und die Bilder gehen unverzüglich an die zuständigen Sicherheitsorgane. Die neuen Städte sind für manche ein Traum, für andere jedoch eher der Orwellsche Albtraum von Big Brother. Lẫn chùm đe dọa cuộc sống riêng tư của người dân và tự do của họ. Trung Quốc đang xây dựng hàng chục thành phố mới và bắt đầu thành lập các trung tâm điều khiển như ở sông Đô. Có một số lượng camera an ninh rất lớn ở các ngã tư và mọi nơi trên đường phố.
Chính phủ muốn và thực hiện việc này. Đây là một hệ thống kiểm soát an ninh lớn với một khối lượng dữ liệu khổng lồ. Chúng ta sẽ phải chuyển tất cả dữ liệu tập trung ở đây vào trung tâm dữ liệu. Sau đó, trong tương lai, chúng ta có thể quản lý và giữ cho chúng được an toàn. Dữ liệu này sẽ cung cấp cơ sở cho hệ thống thông minh. Chính vì vậy, chúng ta cần phải đảm bảo an ninh tối đa cho việc này. Một số dữ liệu cá nhân đã bị rò rỉ trong quá khứ. Quyền truy cập hình ảnh đã được kiểm soát khắt khe hơn. Chỉ có những người có thẩm quyền mới được truy cập. Hơn nữa, mỗi khi có người truy cập, nó sẽ ghi lại và lưu ngay lập tức. Như vậy là mọi thứ sẽ được kiểm soát để đảm bảo ngăn chặn bất cứ hành động bất hợp pháp nào hoặc rò rỉ dữ liệu. Cuối cùng, tôi nghĩ rằng hệ thống tốt hay xấu phụ thuộc chính vào người sử dụng nó. Hầu hết bất kỳ công nghệ nào cũng đều có thể bị sử dụng sai mục đích. Luôn có nguy hiểm mà máy quay được lắp đặt là để bảo vệ cuộc sống của người dân. Và máy quay lắp đặt ở đường cao tốc là để quản lý tình trạng giao thông. Máy quay lắp đặt ở trạm thu phí cũng tương tự, dùng để kiểm soát xem bạn đi đâu. Chính phủ có thể nắm được điều này. Chính phủ có thể dùng dữ liệu của bạn để kiểm soát hành vi trái phép của bạn. Khi đó, vấn đề là ai là người mà chính phủ quan tâm? Khi chúng ta đi vào khu vực của hệ thống chính trị, chúng ta sẽ ngay lập tức vào khu vực họ quản lý. Một chính phủ mạnh có thể là một cơ quan kiểm soát mọi thứ chặt chẽ. Với rất nhiều luật được đặt ra, một công ty có thể vi phạm pháp luật, nhưng việc cáo buộc chính phủ vi phạm pháp luật thì rất khó. Chính phủ có thể vi phạm các nguyên tắc với lý do bảo vệ an ninh cho chúng ta. Tôi phải nói rằng khối lượng dữ liệu lớn chính là ông trùm. Nhưng tôi phải nói rằng chúng ta cần phải rất thận trọng với việc sử dụng dữ liệu. Bạn biết đấy, ai là người truy cập, làm thế nào để sử dụng nó với mục đích tốt, hay không vì mục đích tốt như một số người. Bạn có thể nghĩ về các hệ thống dùng để quản lý dữ liệu cá nhân. Người ta có thể đưa ra quyết định việc khi nào có thể chia sẻ nó, chia sẻ với ai, và họ muốn chia sẻ cho ai. Các thành phố mới được xây dựng dựa trên hệ thống công nghệ thông tin liệu có trở thành một loại thử nghiệm hay phòng trưng bày kỹ thuật hay không? Liệu các thành phố này có thể tồn tại lâu dài để đến một ngày nào đó có bầu không khí trong sạch của riêng mình? Tôi cho rằng một điều mà Sông Đô bị mất chính là vẻ tự nhiên. Nếu nhìn vào những tòa nhà ở đây, mọi thứ được quy hoạch quá hoàn hảo. Nó mất đi tính sáng tạo. Tôi hy vọng trong tương lai, Sông Đô sẽ khuyến khích sự phát triển hữu cơ này hoặc một môi trường mang tính sáng tạo hơn. Một hình ảnh chung mà chúng ta có về những thành phố thông minh này là chúng rất sạch sẽ, mọi thứ đều hoàn hảo. Đó là bộ sưu tập các tòa nhà hoàn hảo. Nó không phải là một thành phố. Những gì bị thiếu là sự mất trật tự, không đoán trước, sự va chạm và khác biệt. Đó là gia vị của thành phố. Tôi nghĩ sẽ rất nhanh thôi. Chúng ta nhận ra điều đó. Vì những thành phố này rất buồn tẻ. Tôi nghĩ rằng đó là điểm mấu chốt để biến những thành phố mới thành thành phố thật sự hay thành phố hoang. Đây là những thành phố dành cho người giàu có, không gặp khó khăn gì về kinh tế. Nó cực kỳ đồng nhất. Và hậu quả của sự đồng nhất đó là nó bị đóng cửa. Nó cần phải được bảo vệ tránh xa khỏi mọi người. Không chỉ vì nguy hiểm, mà vì theo định nghĩa những người khác sống bên ngoài, chưa tới đây bao giờ, có cùng suy nghĩ, khát vọng và văn hóa. Do vậy, họ sẽ thấy thất vọng với trật tự đáng yêu của nơi này. Họ sẽ tới với những chiếc xe hơi to, trong khi mọi người ở đây dùng những chiếc xe hybrid. Phần đông mọi người ở thành phố này hầu hết họ sẽ cảm nhận được sự khác biệt. Ở Trung Quốc, một doanh nhân siêu giàu có đang đưa ra những ý tưởng thậm chí còn kỳ lạ hơn. Ông có ý định xây một thành phố trong một tòa tháp chọc trời. Ông đang thử nghiệm những tòa nhà quy mô lớn, đã xây một kim tự tháp Ai Cập trong công ty của mình và một lâu đài kiểu Pháp với phòng lớn, phòng theo lâu đài ở Versailles.
Giờ đây, ông muốn xây dựng tòa tháp cao nhất thế giới, gọi là Sky City hay thành phố chọc trời, cao 838 mét, 220 tầng, một thành phố trong một tòa tháp, nơi có khoảng 30.000 người sinh sống và làm việc. Nó sẽ có hơn 4.000 căn hộ, hơn 200 phòng khách sạn, hơn 100.000 mét vuông bệnh viện và các tổ chức giáo dục, hơn 10.000 mét vuông vườn trong tòa nhà. Lợi ích chính mà nó mang lại là tiết kiệm không gian. Chúng ta đang giảm không gian đô thị trên đầu người xuống 100 lần. Thứ hai, về mặt cuộc sống hàng ngày hay làm việc trong tòa nhà, chúng tôi hy vọng thang máy có thể giải quyết được vấn đề tắc nghẽn giao thông. Chúng tôi hy vọng có thể tạo ra những tòa tháp như vậy ở Trung Quốc, Ấn Độ và các quốc gia đang phát triển khác để mang đến một lối sống tốt hơn. Tháng 7 năm 2013, viên gạch đầu tiên của thành phố chọc trời đã chính thức được đặt lên. Nhưng không lâu sau đó, việc xây dựng đã bị ngừng lại. Rất nhiều người lo ngại về sự kiên cố của tòa tháp này, nơi người ta sẽ sống và làm việc không khác gì một cái tổ mối. Một vài thành phố tương lai sẽ vẫn là một mảnh đất trống, nhưng rất nhiều thành phố khác vẫn đang tiếp tục được lên ý tưởng.